Hôm nay thì bình luận viên Hải Thanh Story sẽ nói về quân đội Hoàng gia Campuchia. Đây là lực lượng bảo vệ xứ sở Chùa Tháp và nhiều người thắc mắc họ mạnh cỡ nào, có kinh nghiệm thực chiến hay chỉ là những chú hổ giấy. Nghe đồn rằng Campuchia có rất nhiều tướng lĩnh, liệu có đúng như vậy không? Và ai đang là người thực sự cầm trịch quân đội này? Quân đội Hoàng gia Campuchia, có chữ Hoàng gia ở đây thì cũng đã đủ hiểu về người đứng đầu quân đội này về mặt danh nghĩa rồi. Và quân đội Hoàng gia Campuchia được chia thành các nhánh gồm có lục quân là 1, không quân là 2, hải quân là 3 và lực lượng hiến binh là 4. Ngoài ra còn có một đơn vị đặc biệt được gọi là Trung đoàn đặc nhiệm 911. Quân đội Hoàng gia Campuchia cũng được phân chia theo khu vực địa lý thành 5 vùng quân sự và một vùng đặc biệt. Mỗi vùng bao gồm một số tiểu vùng tương ứng với ranh giới những thành phố và những tỉnh thông thường. Và vùng đặc biệt ở đây đó là vùng thủ đô. Trước tiên thì hãy nói về quy mô. Theo dữ liệu từ Global Firepower vào năm 2025, quân đội Hoàng gia Campuchia có khoảng hơn 170.000 quân thường trực và hơn 100.000 quân dự bị, tổng cộng hơn 270.000 người. Con số này nghe thì có vẻ là lớn, nhưng mà so với những nước láng giềng như là Thái Lan hay Việt Nam, nó chỉ ở mức trung bình, bởi vì Thái Lan và Việt Nam đều có dân số vượt trội so với Campuchia. Ở đây thì lục quân là lực lượng chủ đạo với khoảng 85.000 quân và được tổ chức thành 11 sư đoàn bộ binh, được hỗ trợ bởi xe tăng và pháo binh. Lực lượng hải quân và lực lượng không quân thì nhỏ hơn nhiều, mỗi nhánh chỉ có vài nghìn người. Đặc biệt là Campuchia có một lực lượng tinh nhuệ được gọi là Trung đoàn đặc biệt 911. Trung đoàn này cũng chuyên về những nhiệm vụ đặc biệt, giống như cái tên 911 của nó, một số hotline mà có lẽ xem phim Mỹ bạn hay thấy. Bên cạnh đó, họ còn có lực lượng hiến binh hay còn gọi là quân cảnh. Quân cảnh thì có khoảng 7.000 người, đóng vai trò trong việc gìn giữ lĩnh vực an ninh ở nội địa. Về mặt lý thuyết thì lúc này Bộ Quốc phòng do Đại tướng Ti Seha dẫn đầu từ năm 2023 là cơ quan quản lý toàn bộ của quân đội Hoàng gia Campuchia. Nhưng trên danh nghĩa, Quốc vương Norodom Sihamoni mới là lãnh đạo tối cao. Dù thực tế thì quyền chỉ huy quân đội nằm ở Bộ trưởng, Bộ Quốc phòng và Tổng tư lệnh. Vậy thì có một câu hỏi được đặt ra ở đây, vai trò của cha con ông Hun Sen với quân đội Hoàng gia Campuchia là như thế nào? Trước khi mà từ nhiệm vị trí thủ tướng vào năm 2023 thì ông Hun Sen đã giữ quyền kiểm soát tối cao nhưng mà không chính thức với toàn bộ quân đội, cảnh sát và an ninh tình báo. Một số người gọi ông là vị tướng không có quân hàm bởi dù không nắm chức vụ quân sự cụ thể, ông vẫn điều khiển toàn bộ bộ máy quân sự và an ninh. Sau đời của ông Hun Sen là con trai ông Hun Manet sinh năm 1977, từng học ở Học viện Quân sự West Point của Mỹ, là người Campuchia đầu tiên tốt nghiệp tại đây và là người có học vị cao nhất trong quân đội. Sau đó ông còn có bằng tiến sĩ kinh tế ở Anh. Trước khi làm thủ tướng vào năm 2023 thì ông Hun Manet cũng đã từng là phó tổng tư lệnh của quân đội Hoàng gia Campuchia. Rồi ông cũng từng làm tư lệnh của lục quân, nắm giữ lực lượng đông đảo nhất của quân đội Hoàng gia. Rồi cũng là tư lệnh đặc nhiệm chỉ huy những đơn vị tinh nhuệ để bảo vệ thủ đô Phnom Penh. Nói chung là quan hệ thì rất rộng. Thế nên trên danh nghĩa, quân đội Hoàng gia Campuchia là quân đội quốc gia dưới quyền kiểm soát của nhà vua. Nhưng thực tế, các tướng lĩnh hàng đầu đều là đảng viên của Đảng Nhân dân Campuchia, đảng của cha con ông Hun Sen. Đấy là về lực lượng, còn về trang bị thì kho vũ khí của Campuchia được mô tả giống như một bộ sưu tập đồ cổ xen lẫn với vài món đồ hiện đại. Nó giống như khi bạn bước vào một cửa hàng đồ cũ, thấy những món đồ từ thời ông Hun Sen còn là lính nhưng mà vẫn hoạt động tốt. Đó là hình dung rất dễ hiểu về kho vũ khí của quân đội Hoàng gia Campuchia. Trong đó lục quân là lực lượng mạnh nhất, có khoảng 150 xe tăng T-54, T-55 từ thời Liên Xô và 200 xe tăng Tai-59 từ Trung Quốc. Họ cũng có khoảng 200 xe bọc thép. Điểm nhấn là 100 hệ thống pháo phản lực BM-21 Grad, loại pháo bắn hàng loạt và có uy lực rất tốt, từng được dùng trong những cuộc đụng độ biên giới với Thái Lan. Nhưng mà cũng phải thừa nhận rằng những khí tài này phần lớn đều thuộc thế hệ cũ, khó mà so sánh với xe tăng hay pháo tự hành hiện đại của những nước láng giềng. Về trang bị thì hải quân và không quân thì còn khiêm tốn hơn nữa. Hải quân Campuchia chỉ có vài tàu tuần tra nhỏ, chủ yếu để bảo vệ bờ biển. Không quân thì sở hữu một số máy bay trực thăng do Trung Quốc cung cấp, thay thế cho những trực thăng cũ già cỗi từ thời Liên Xô. Họ cũng có một số tên lửa phòng không vác vai của Trung Quốc, của Nga, nhưng cũng không đủ để tạo ra một mạng lưới phòng không mạnh mẽ. Bởi vì quân đội Campuchia tương đối lạc hậu như vậy nên yêu cầu hiện đại hóa là rất cấp thiết. Về hiện đại hóa thì Campuchia đang cố gắng để nâng cấp đội quân của mình, chủ yếu nhờ vào viện trợ từ nước ngoài, và nước ngoài ở đây thì đa phần là Trung Quốc.
nhưng mà cái tốc độ hiện đại hóa vẫn còn chậm và chuỗi hậu cần của họ chưa đủ sức để hỗ trợ nếu như một cuộc chiến rất lớn xảy ra. Và các bạn cũng biết rồi, với bất kỳ một quân đội nào thì yếu tố thực chiến luôn đặc biệt quan trọng. Câu hỏi mà nhiều người đặt ra là quân đội Campuchia có kinh nghiệm thực chiến hay không? Câu trả lời là có, nhưng mà không nhiều và chủ yếu ở quy mô nhỏ. Cái thời nội chiến từ những năm 1970 đến năm 1990 thì quân đội Campuchia rất yếu. Sau khi Khmer Đỏ bị lật đổ, nhờ sự hỗ trợ của quân tình nguyện Việt Nam thì lực lượng vũ trang Campuchia mới được tái thiết. Cho đến khi Khmer Đỏ tan rã hoàn toàn vào năm 1998, những nhóm du kích được hợp nhất vào quân đội Hoàng gia Campuchia, đánh dấu một bước ngoặt lớn, tất cả đều về chung một nhà. Và đây là giai đoạn mà Campuchia đã học được cách chiến đấu du kích, một thế mạnh mà họ vẫn giữ cho đến tận ngày hôm nay. Nhưng trong thế kỷ 21 thì họ chưa có nhiều cơ hội để thực chiến lớn. Những lần thực chiến đáng chú ý của quân đội Hoàng gia Campuchia trong thế kỷ này chính là những cuộc đụng độ biên giới với Thái Lan trong quãng thời gian từ năm 2008 cho đến năm 2011 và cũng liên quan chính đến khu vực tranh chấp của đền Previer. Trong những cuộc xung đột này thì Campuchia thường sử dụng pháo và lực lượng bộ binh để đối đầu với quân đội Thái Lan. Ngược lại thì Thái Lan thường sử dụng không quân. Nó cho thấy tư duy về chiến tranh của hai bên là rất khác nhau. Tư duy chiến tranh của Campuchia là theo tư duy của Trung Quốc và Liên Xô sử dụng bộ binh, còn tư duy chiến tranh của Thái Lan là giống tư duy của Mỹ, tức là sử dụng không quân là chính. Kết quả không phải là một chiến thắng áp đảo nhưng họ cũng không bị lép vế trước Thái Lan, chứng tỏ khả năng triển khai nhanh và phòng thủ kiên cường của quân đội Hoàng gia Campuchia, dù về trang thiết bị, đầu tư và quân số thì kém hơn so với Thái Lan. Gần đây thì Thái Lan cáo buộc Campuchia đặt mìn chống bộ binh, trong khi Campuchia phủ nhận và cho rằng binh sĩ Thái Lan đi lạc vào khu vực nguy hiểm. Vụ việc này cũng một lần nữa khẳng định là quân đội Hoàng gia Campuchia vẫn sẵn sàng hành động khi cần để bảo vệ lãnh thổ, dù xung đột vẫn còn nhỏ. Ngoài ra thì Campuchia cũng tích cực tham gia những sứ mệnh gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Mali và Nam Sudan. Điều này có ý nghĩa như thế nào? Họ gửi những đơn vị nhỏ được trang bị xe bọc thép hiện đại để hỗ trợ hoạt động nhân đạo và chống khủng bố. Thì đây thực sự nó không phải là thực chiến nhưng cũng giúp ích cho binh sĩ Campuchia trong việc tích lũy kinh nghiệm triển khai ở mặt quốc tế. Tóm lại thì quân đội Hoàng gia Campuchia có kinh nghiệm thực chiến nhưng chủ yếu ở mức độ đụng độ biên giới hoặc là chiến tranh du kích. Họ chưa từng tham gia một cuộc chiến quy mô lớn như là quân đội nhân dân Việt Nam. Nhưng tinh thần chiến đấu của họ, đặc biệt là lực lượng đặc nhiệm 911 là điều không thể xem thường. Một tin đồn thú vị mà nhiều người hay nhắc đến đó là Campuchia có rất nhiều tướng lĩnh, đến mức người ta nói đùa rằng cứ vài binh sĩ thì lại có một ông tướng. Vậy thực hư như thế nào? Đúng là Campuchia có số lượng tướng lĩnh rất đông so với quy mô quân đội và bạn có thể nghe rõ hơn, nghe kỹ hơn câu chuyện này ở kênh Hải Thành History. Vậy tại sao Campuchia lại có nhiều tướng như vậy? Một phần là do cái câu chuyện văn hóa quân sự ở nước này. Ở Campuchia, việc thăng quân hàm đôi khi mang tính chính trị nhằm thưởng công hoặc là củng cố lòng trung thành với cha con ông Hun Sen. Thời Thủ tướng Hun Sen thì nhiều sĩ quan được thăng hàm để ghi nhận đóng góp trong những sự kiện như xung đột với Thái Lan hoặc là gìn giữ hòa bình. Quay lại với câu hỏi chính, quân đội Campuchia vậy họ có thực sự mạnh hay chỉ là một con hổ ở trên giấy? Để trả lời thì chúng ta nhìn một cách chi tiết hơn vào điểm mạnh và điểm yếu của họ. Về điểm mạnh, trước tiên phải kể đến tinh thần chiến đấu. Họ có lịch sử gắn liền với những cuộc chiến tranh du kích nên họ rất giỏi trong tác chiến linh hoạt, đặc biệt ở địa hình rừng núi như khu vực tranh chấp với biên giới Thái Lan. Trung đoàn đặc biệt 911 là minh chứng cho khả năng đặc nhiệm của họ với những binh sĩ được huấn luyện bài bản và sẵn sàng hành động. Điểm mạnh thứ hai đó là sự hỗ trợ từ nước ngoài mà cụ thể là Trung Quốc, từ xe tăng, trực thăng cho đến súng trường. Trung Quốc đã giúp Campuchia cải thiện đáng kể năng lực. Những cuộc tập trận chung như là Kim Long với Trung Quốc cũng cho thấy Campuchia sẵn sàng học hỏi chiến thuật hiện đại. Nhưng bên cạnh đó thì quân đội Hoàng gia Campuchia cũng có nhiều hạn chế. Ví dụ, công nghệ của họ đã quá lạc hậu so với những nước láng giềng. Những xe tăng, những mẫu pháo đều thuộc thế hệ cũ và khó cạnh tranh với khí tài hiện đại. Họ cũng gần như là không có khả năng tác chiến trên không và phòng không mạnh mẽ, khiến sức mạnh tổng thể bị giới hạn, trong khi không quân bây giờ là yếu tố sống còn của một đội quân. Một vấn đề lớn khác là sự phụ thuộc vào viện trợ, nhất là từ Trung Quốc. Đây vừa là điểm mạnh lại vừa là điểm yếu. Điều này lại khiến Campuchia thiếu tự chủ về mặt quân sự và nếu không có hỗ trợ thì họ khó lòng duy trì năng lực lâu dài. Cuối cùng, họ chưa có kinh nghiệm trong những cuộc chiến tranh quy mô lớn. Những lần đụng độ với Thái Lan chỉ là xung đột nhỏ, không đủ để thử thách sức mạnh thực sự của họ. Vậy đi đến kết luận, quân đội Hoàng gia Campuchia có thực lực hay không?
Câu trả lời là có, nhưng ở mức đủ dùng cho mục đích bảo vệ lãnh thổ và ổn định nội địa, tức là phòng thủ là chính. Họ không phải là Hồ Giấy, nhưng cũng không phải là một thế lực nếu so với những nước ở trong khu vực. Nếu ví quân đội Campuchia như một võ sĩ thì họ giống như một võ sĩ đang luyện tập, có sức mạnh để mà bảo vệ sân nhà của mình, nhưng mà chưa đủ thực lực để mà thách đấu các tay đấm hạng nặng, chưa đủ sức để đem chuông đi đánh xứ người. Để hiểu rõ hơn nãy đặt Campuchia vào bức tranh của Đông Nam Á, Thái Lan với ngân sách quốc phòng gấp nhiều lần, khí tài hiện đại rõ ràng vượt trội, xếp hạng 25 thế giới theo Global Firepower. Việt Nam với kinh nghiệm chiến tranh dày dặn và lực lượng đông đảo cũng ở một đẳng cấp khác, và Campuchia thì đã quá hiểu Việt Nam rồi. Thật may với Campuchia là quan hệ với Việt Nam vẫn đang là một điểm sáng. Hai nước hợp tác chặt chẽ trong tuần tra biên giới, phòng chống dịch bệnh, tìm kiếm liệt sĩ. Có chăng thì vẫn xuất hiện những vấn đề của những tụ điểm lừa đảo bên kia biên giới. Sự hỗ trợ của Việt Nam trong quá khứ, đặc biệt thời kỳ sau Khmer Đỏ, đã giúp quân đội Campuchia đứng vững. Như vậy, quân đội Hoàng gia Campuchia không phải là một lực lượng mạnh ở trong khu vực, nhưng họ có đủ thực lực để bảo vệ đất nước và gìn giữ an ninh nội địa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về quân đội Hoàng gia Campuchia? Liệu họ có đủ thực lực để chống lại Thái Lan hay không? Hãy để lại ý kiến, hãy để lại quan điểm của bạn dưới phần bình luận. Và nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.